Tuần trước khi mình đăng lên Instagram một cái story kể về việc chồng mình từ một người rất thiếu tập trung, dạng như ADHD, nhưng mà qua hướng dẫn của mình trong một vài năm gần đây đã lấy lại được sự tập trung và làm việc hiệu quả, thì mình nhận được rất nhiều, phải đến hàng trăm yêu cầu của các bạn ấy để làm một cái video về việc luyện tập sự tập trung, đặc biệt là trong bối cảnh mà rất nhiều thứ trong cuộc sống khiến mình sao nhãng như hiện nay. Vì vậy mình tin rằng đây là một cái video mà rất nhiều người quan tâm và hữu ích cho nhiều bạn. Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Trinh Nguyễn, mình là tiến sĩ giáo dục tại Mỹ. Và trong video ngày hôm nay, mình sẽ chỉ cho các bạn 7 bí quyết giúp các bạn tập trung hơn trong học tập và công việc. Trước hết, hãy nói về tư duy. Câu hỏi mình nhận được thường xuyên nhất về tập trung là liệu khả năng tập trung có thể cải thiện thông qua luyện tập hay không? Hay là bản thân mình sinh ra đã mất tập trung rồi thì mình không thể nào đuổi kịp, không thể nào tập trung được như người bình thường? Câu trả lời của mình là bạn chắc chắn có thể cải thiện được độ tập trung của mình. Tập trung là một kỹ năng mà mình có thể học được và luyện tập được. Tất nhiên nếu mà bạn sinh ra bẩm sinh có những cái khiếm khuyết về độ tập trung thì bạn sẽ phải cố gắng nhiều hơn, mất nhiều thời gian hơn để cải thiện cái kỹ năng của mình để có thể tập trung được như những người mà không có ADHD, không có cái vấn đề về tập trung. Tuy nhiên nếu các bạn làm đúng phương pháp, làm theo những cái kỹ thuật mà mình chia sẻ sau đây thì ít nhất bạn cũng có thể cải thiện được tốt hơn cái tình trạng của mình hiện tại. Ngay cả với những người sinh ra bẩm sinh đã có khả năng tập trung tốt, nhưng nếu qua một thời gian dài mà họ không luyện tập cái khả năng tập trung của mình thì họ cũng sẽ mất cái khả năng này, những cái khả năng này nó cũng sa sút dần đi. Chứ không có nghĩa là bạn sinh ra là người tập trung thì bạn sẽ mãi mãi tập trung đến cuối đời mà không có sự luyện tập nào cả. Lấy ngay bản thân mình là ví dụ, mình phải thừa nhận với các bạn rằng là khi sinh ra thì mình đã có khả năng tập trung tốt hơn mọi người bình thường. Tại sao mình biết cái điều này là bởi vì là mình là một người hướng nội. Do vậy là khi mình còn nhỏ thì mình rất là nhút nhát, mình không thích và mình cảm thấy mệt mỏi mỗi khi mà mình phải đi đến đám đông, gặp họ hàng hay là tiệc tùng hay là cỗ bàn ấy, thì mình không thích và mình chỉ muốn là mình chui vào một góc ở đấy để mình đọc sách hay mình vẽ tranh hay mình làm cái gì đấy cho riêng mình thôi. Tức là mình muốn luôn luôn là có cái không gian riêng cho mình ấy. Nhưng mà vì mình không có cái điều đấy, vì mọi người xung quanh rất là ồn ào ấy, cho nên mình đã luyện tập cho cái não bộ của mình cái khả năng tập trung. Tức là khi mình ở với rất nhiều người nhưng mà mình có thể tự tạo ra cái màng bọc bảo vệ cái sự tập trung để mình suy nghĩ về một vấn đề nào đấy, hoặc là mình sống ở trong cái thế giới trong đầu của mình thì mình tập trung vào cái điều đấy và mình bỏ ngoài tai tất cả những cái lời nói của mọi người. Mình hoàn toàn tập trung vào cái điều mà mình đang nghĩ và mình muốn làm ở trong đầu của mình, trong cái thế giới riêng của mình. Bạn nào là người hướng nội chắc cũng có thể hiểu được một phần cái tâm lý này. Thì khi mà mình trưởng thành ấy thì mình luôn luôn mình dựa vào cái khả năng tập trung này. Mặc dù là mình rất là tự ti, mặc dù là rất nhiều người nói rằng là mình không giỏi điểm này điểm kia, nhưng mà đến cuối ngày thì mình biết rằng là cái sự tập trung là cái điều mà không ai có thể lấy đi của mình được cả. Bởi vì mình có nó từ khi còn nhỏ và mình luôn dựa vào nó, mình luôn nâng niu giữ lấy nó, mình luôn sử dụng nó. Cho nên mình biết rằng là mặc dù chuyện gì xảy ra với mình, mặc dù mọi thứ có bung bét, có xấu xa thế nào thì mình vẫn luôn có cái đấy là mình tự hào, là mình tự tin vào mình. Thế nhưng mà trong cuộc đời của mình ấy, thì cũng có rất nhiều lần mà mình bị mất đi cái sự tập trung này. Đỉnh điểm là khi mình mới sinh con đầu lòng. Khi mình sinh con ấy, thì mình nhận thấy rất là rõ ràng là mình gặp phải nhiều vấn đề về tâm lý, như là trầm cảm sau sinh này, rối loạn lo âu này, kéo theo đó là trí nhớ giảm sút và mất đi khả năng tập trung. Cái thời điểm đấy thì mình vẫn đang viết luận văn tốt nghiệp, cho nên là mình cần phải có thời gian để mình viết lách. Nhưng mà mặc dù mình đã nhờ chồng mình trông con hộ hay là bà trông con hộ, nhưng mà mình ngồi vào bàn mình không thể tập trung được. Mình vẫn còn nhớ là trước khi sinh con ấy, thì mình có thể đọc được cả một cuốn sách một ngày, không vấn đề gì cả. Một cuốn sách một ngày, ok. Thế nhưng mà khi mà mình sinh con xong á, có những thời điểm mà mình mở trang sách ra, mình không đọc nổi một câu đơn giản, một câu đơn mình cũng không thể đọc nổi vì mình không hiểu nó nghĩa là gì, rồi là cái từ ngữ nó cứ loạn hết lên trong đầu ấy. Mình không thể nào tập trung được, đọc được một cái câu văn, chứ đừng nói là viết ra hẳn một cái luận án tiến sĩ. Thì đó là cái giai đoạn rất khó khăn với mình, bởi vì là sự tập trung nó không chỉ là cái kỹ năng mà nó là bản ngã, là cái duy nhất mà mình có thể tự hào được từ khi còn nhỏ. Còn bây giờ thì mình không thể tập trung, mình không có thậm chí cả cái sự tập trung nữa ấy. Thì mình cảm giác là mình không phải là mình nữa. Thì nó dẫn đến cái sự trầm cảm nó càng nặng hơn và nó càng kéo theo cái sự thiếu tập trung nó càng dài hơn. Xin lỗi mọi người, mình không nghĩ là mình xúc động như thế. Nhưng mà trở lại câu chuyện về tập trung ấy, thì sau một thời gian là mình sử dụng những cái kỹ thuật
để lấy lại sự tập trung mà mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Ở phía sau video thì mình đã quay trở lại luyện tập lại, có lại cái sự tập trung của mình và mình hoàn thành luận án tiến sĩ. Nhưng mình chia sẻ câu chuyện nó rất là riêng tư này bởi vì mình muốn nói với các bạn rằng là nếu các bạn sinh ra có sự tập trung hay là không có sự tập trung, nó không phải là vĩnh viễn, nó không phải là cái sự đảm bảo. Tập trung là một kỹ năng mà mình có thể học được và mình có thể luyện tập để cải thiện và duy trì nó. Thứ hai, tạo chu trình tập trung phù hợp. Mỗi người đều có một cái thời điểm trong ngày mà họ làm việc hiệu quả hơn cả, hay là một cái phương pháp làm việc nào đấy mà nó giúp cho mình tập trung tốt nhất, hay là một cái không gian nào đấy giúp cho mình duy trì được sự tập trung một cách lâu nhất. Vì vậy bạn cần tìm ra những yếu tố này của mình là gì, thử nghiệm nó, trải nghiệm nó và dựa vào nó để xây dựng một cái chu trình hàng ngày mình làm theo để tối đa hóa cái khả năng tập trung, khả năng làm việc hiệu quả của mình. Mình là một người làm việc tập trung nhất vào buổi sáng, nên mình phải chắc chắn từ tối hôm trước mình viết ra đầu mục những việc quan trọng nhất trong ngày cần phải làm và sắp xếp bàn làm việc trước. Sáng hôm sau, mình chỉ cần ngồi vào bàn làm việc là biết là mình cần phải làm việc gì ngay. Mình cũng biết là mình làm việc tốt nhất trong môi trường yên tĩnh, nên mình đóng cửa phòng, đóng cửa sổ, đeo tai nghe những bản nhạc nhẹ nhàng không lời, để điện thoại ở chế độ không làm phiền và sử dụng phương pháp Pomodoro để tập trung làm việc trong 25 phút hoặc là 50 phút một lượt và nghỉ 5 đến 10 phút giữa các chu trình. Bạn nên mạnh dạn thử nghiệm nhiều chu trình khác nhau, nhiều thói quen khác nhau để xem cái nào thực sự giúp cho cái khả năng tập trung của mình nhất thì mình nên theo đuổi nó. Tuy nhiên, một cái lưu ý rất quan trọng ở đây là khi các bạn đang thử nghiệm cái thói quen thì hãy cố gắng sử dụng cái nhìn khách quan vào kết quả của mình. Nếu các bạn rất thích một cái chu trình ở đấy, rất thích một cái thói quen nào đấy, nhưng mà mình làm đi làm lại, làm nó mãi nhưng mà cái kết quả không thay đổi thì mình phải ngừng nó để mình chuyển sang một cái chu trình khác, một cái thói quen khác để mình có kết quả khác. Ví dụ như mình từng làm việc với rất nhiều người cứ khăng khăng là ôi mình làm việc tập trung nhất vào rạng sáng, tầm 2 giờ sáng, nên họ cứ đợi đến giờ đó mới làm việc, còn cả ngày vật vờ thiếu ngủ, ai nói gì cũng không nghe, cứ nhất quyết là phải 2 giờ sáng mới làm. Thế nhưng kết quả đưa ra không tốt, bạn vẫn làm chậm, vẫn làm lỡ deadline và có lúc làm xong rồi nhưng lại không dậy nổi để thuyết trình bài tập của mình vào buổi sáng. Vì vậy khi xây dựng một chu trình, mình phải khách quan nhất, mình phải nhìn vào kết quả và lắng nghe nhận xét của mọi người xung quanh để có thể xây dựng một cái chu trình nó giúp cho khả năng tập trung của mình tối đa nhất. Thứ ba, viết ra những suy nghĩ sao nhãng của mình trong khi làm việc. Bạn biết đấy, cảm giác khi ngồi xuống làm việc, khí thế hừng hực, nhưng chỉ vài phút sau khi làm việc tập trung, đầu óc mình lại có những suy nghĩ gây sao nhãng kiểu như hôm nay ăn gì nhỉ? Bao giờ đến sinh nhật sếp? Ôi mình quên chưa reply email cho đối tác. Ồ hôm nào thì hẹn bạn đi chơi nhỉ? Hôm nào thì mình làm cái dự án này nhỉ? Những cái suy nghĩ này nó như một con khỉ cứ nhảy lên nhảy xuống trong đầu của mình, khiến cho mình sao nhãng. Để có thể ghim lại con khỉ này thì mình cần phải ghi xuống giấy những điều mà khiến cho mình sao nhãng. Mình hay để một tờ giấy nhắn hoặc một cuốn sổ bên cạnh. Nếu có suy nghĩ nào lạc vào đầu, mình sẽ ghi xuống nhanh chóng rồi quay lại làm việc ngay. Cách làm này giúp cho mình giải phóng tư tưởng để đầu óc được thảnh thơi, tập trung vào công việc trước mắt. Trong khi đó, mình vẫn lưu lại được những luồng suy nghĩ quan trọng để quay lại làm việc tiếp sau này. Thứ tư, giảm tối đa gián đoạn trong giờ làm việc. Gián đoạn là kẻ thù của sự tập trung. Để có thể tập trung tốt nhất, mình phải hạn chế tới mức tối đa những cái khả năng gây ra sự gián đoạn trong giờ làm việc của mình. Ví dụ như, bạn cố gắng không để người khác làm phiền mình khi đang tập trung cao độ, bằng cách để điện thoại ở chế độ không làm phiền, đóng cửa phòng lại nếu bạn có phòng riêng, hoặc để tai nghe lên để người ta biết bạn đang tập trung và không đến để chit chat. Và còn rất nhiều chi tiết nhỏ trong cuộc sống, tất cả những cái mà nó khiến cho mình không được tập trung liền mạch, những cái gây ra cái sự gián đoạn thì mình cần phải tìm ra và mình phải tìm giải pháp để ngăn cái sự gián đoạn này. Thứ năm, ngưng làm việc đa nhiệm. Rất nhiều người nghĩ multitasking hay làm nhiều việc một lúc sẽ giúp mình làm năng suất hơn. Ví dụ vừa ôn thi, vừa viết email, vừa chat với bạn trên điện thoại, vừa xem YouTube trên máy tính. Nhưng thực tế hoàn toàn ngược lại. Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng làm việc đa nhiệm không tốt cho sự tập trung và thực tế thì kết quả không được năng suất như mình nghĩ. Cách tốt nhất để tăng độ tập trung và làm việc hiệu quả là mình tập trung, mình chuyên tâm làm một việc một lúc, một thời điểm mà thôi. Thứ sáu, thiền. Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng thiền giúp cải thiện độ tập trung. Trong giai đoạn mình mất tập trung và trì hoãn nhất, thiền giúp mình đưa tâm trí trở lại và luyện tập được khả năng bình tĩnh, kiên trì, tập trung được lâu dài hơn. Rất nhiều người nói, ôi mình không thiền ở đâu vì mình thiếu tập trung. Nhưng mà thực sự
thiền nó mới giúp cho các bạn tập trung được tốt hơn. Và nếu mà các bạn không thoải mái với việc thiền kiểu ngồi một chỗ một thời gian dài ấy, thì mình khuyên là nên thiền với cái sự hướng dẫn hay còn gọi là guided meditation. Thì những cái lời hướng dẫn này nó sẽ giúp cho mình trở lại với cái sự tập trung hơn. Khi mà mình đầu óc mình sao nhãng thì người ta sẽ gọi mình lại để giúp mình tập trung hơn, giúp cho mình hiểu rằng là cái sự sao nhãng, cái sự thiếu tập trung khi thiền là bình thường, và làm sao mình có thể cải thiện được cái điều này, những cái kỹ thuật nào trong khi thiền giúp cho mình quay trở lại với cái hơi thở của mình và giúp cho mình quay trở lại cái sự tập trung ban đầu. Thứ 7, luyện tập tính kiên nhẫn. Đây có thể cải thiện được sự tập trung, đòi hỏi thời gian rất là dài và luyện tập gần như là hàng ngày. Như là chồng mình chẳng hạn, mặc dù có mình ngay bên cạnh là một người có chuyên môn, có kiến thức, mình hướng dẫn hàng ngày, nhưng mà mình nghĩ là phải mất đến 3 năm thì mình mới thấy cái sự cải thiện rõ rệt ở anh ấy. Vì vậy, để có thể đi được đến cùng, để có thể nâng cao hơn nữa cái khả năng tập trung của mình, thì mình phải luyện tập tính kiên nhẫn là hàng đầu. Mình biết rất khó để luyện tập tính kiên nhẫn ở thời buổi hiện nay, khi các bạn trẻ càng ngày càng quen với những nội dung nhanh như TikTok, khi những thông tin được đưa đến cho các bạn rất nhanh và thụ động. Khi làm việc với các bạn nghiện xem nội dung ở những nền tảng nhanh này, mình cảm thấy các bạn rất là dễ mất kiên nhẫn. Ví dụ một cái video 10 phút về học tập, các bạn cũng phải tua nhanh, tăng tốc độ để có thể lấy thông tin, vì các bạn không quen xem một cái video dài như vậy. Điều này nó không chỉ khiến cho các bạn lỡ một cái thông tin quan trọng vì các bạn cứ xem nhanh, tua nhanh, mình không để ý đến cái tiểu tiết quan trọng, mà nó còn khiến cho mình càng ngày càng mất tập trung hơn, càng thiếu kiên nhẫn hơn. Bởi vì mình luyện cho cái não bộ của mình cái thói quen lười biếng, cái thói quen là mình không kiên nhẫn để ngồi xem một cái gì đấy từ đầu đến cuối, mà mình cứ phải nhanh gấp rồi mình chuyển sang cái này, mình chuyển sang cái kia ngay lập tức. Vì vậy nếu các bạn đã nghiện xem những cái content nhanh như là TikTok ấy, thì hãy xen kẽ vào đó bằng cách xem những cái nội dung mà nó dài hơn. Ví dụ như video dài khoảng 10 phút này, hay là những cái video học tập, những cái bài giảng dài này, hay là những cái thời gian mình đọc một cuốn sách nào đó dài một chút để cho mình luyện tập, mình quay trở lại cái độ tập trung, cái sự kiên trì, kiên nhẫn của mình được tốt hơn. Mình luôn tin rằng kiên nhẫn với người khác và kiên nhẫn với chính mình là cách duy nhất để có thể trưởng thành, tập trung và sống một cuộc sống hiệu năng hơn. Mình hy vọng là các bạn thích buổi trò chuyện ngày hôm nay và các bạn kiên nhẫn xem đến cuối cùng của video này. Chúc các bạn tập trung hơn và làm việc hiệu quả hơn trong tương lai. Hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo. Bye!